Cái lai bế này mình sẽ tắt đi hết, thấy không? Lai bế sẽ tắt mà chỉ để mấy cái lai này thôi, chỉ để hiển thị mấy cái cành đào, mấy cái tết, nói chung là thể hiện phần in với lại cái lai bế, còn với lại bon bế, còn lai bế là tắt đi. Bắt đầu đưa vô máy bế là tắt cái phần in đi, tắt cái phần in đi đó, tắt cái phần in rồi bắt đầu cái bật lai bế lên đó, rồi bắt đầu chọn nó, chọn cái hàng bế đó, rồi bắt đầu nhấn cái điểm này lost select back, nhấn vô một cái chọn tiếp đi, đang chạy đó, đâu có đơn đứng máy luôn rồi. nó quay nên chi vậy, nó mắc cỡ đứng mẹ luôn. Đó. Mở cái này lên là nhấn shift log in cái đó, rồi nhấn smart. Quên còn cái layout nữa, nhớ kỹ cái layout này nha. Cái layout này á, layout này á, thí dụ á, mà cái thằng này nó nằm ở dưới đây nè, thấy không? Đằng coi như thằng này quay ngược lại á, phải chỉnh cái layout này về 180. Đó. Còn nếu như mà nằm như hiện tại nè thì để là không luôn, để là không luôn, chứ không có để 180 nè. Rồi bắt đầu ấy nhấn gì register mark, nhấn đi test mark, kịp không? Được chưa? Rồi bắt đầu nhấn slot cái nữa. Làm sao tiết kiệm càng nhiều càng tốt. Rồi tiền cho hai thằng ăn vọng nè, Tiền ăn nhậu chứ. thôi khỏi làm xong bon mỗi thằng hai xị thôi được rồi, khỏi cần ăn nhậu. Cộng lên nhiều lắm mà. Một lần đi quán 003 hết nhiều, chắc không tới con số đó quá. Tiền chào gái thì nhiều cũng hết. Đang chạy mà muốn kiểm tra những gì mod. Rồi bắt đầu chạy lên một số này kiểm tra ra với. Đó, lọt ra nhà với. Lọt ra. Cái giao bế ok rồi thì nhấn ví dụ mà đã chạy tới chạy lui á thì lên số nè, rồi nhấn an cái giá về không đúng không? Nhấn an cái rồi mới nhấn gì mod. Nhấn phanh chứ Không, khi nhấn phanh sinh 3 không, khi nào mà anh nhấn phanh sinh 3 anh dừng lại, anh không có trả lên trả xuống, không trả lên trả xuống thì mới nhấn phanh sinh 3 tiếp. Không? Còn nếu đã nhấn phanh sinh 3 mà nhấn chạy lên nhấn chạy xuống bắt buộc phải nhấn an rồi nhấn phanh sinh 3. Chỉ có nhiêu đó thôi, do thực tế bây giờ chứ còn nhiều chuyện phát sinh. Với gì nó có rồi. Ủa khoa bế hả? Hỏi anh Trung Minh chưa? Hỏi anh Trung Minh chưa? Anh Trung Minh rồi, mới có hàng bế mà giờ